Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Tin quốc tế. Thị trường thịt lợn tại Philippines và Thái Lan tháng 2 năm 2024. Ngành chăn nuôi lợn Thái Lan dự kiến sẽ thua lỗ thêm một năm nữa vì tình trạng dư cung lợn khó có thể được kiềm chế một cách dễ dàng. Thịt lợn nhập lậu vẫn tràn lan ở Thái Lan, bất chấp chính quyền đang có những hành động pháp lý chống lại những kẻ buôn lậu. Ước tính hơn 10.000 container thịt lợn đông lạnh từ Brazil và châu Âu đã được nhập lậu vào Thái Lan. Nhưng chỉ 10% trong số đó bị tịch thu và tiêu hủy. Việc nhập lậu thịt lợn đang đẩy giá lợn hơi xuống dưới thành giá so với năm ngoái. Hiệp hội chăn nuôi lợn Thái Lan đã cố gắng tăng giá lợn hơi từ tháng 1 năm 2024 nhưng không được. Tình trạng thua lỗ kéo dài đã khiến các nhà chăn nuôi lợn quy mô vừa và nhỏ ở Thái Lan gần như bị phá sản hoàn toàn. Tại Philippines, ngành chăn nuôi lợn ở Philippines đang đi đúng hướng trong việc tăng nguồn cung thịt lợn trong nước khi các trang trại chăn nuôi liên tục tái đàn sau khi bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi. Cung thịt lợn ổn định mặc dù lượng lớn thịt lợn trong nước giảm đáng kể sau gần 5 năm chiến đấu với dịch tả ASF. Cuối năm 2023, Tổng thống Philippines đã gia hạn mức thuế suất ưu đãi tối huệ quốc đối với một số mặt hàng nhập khẩu. Trong đó, thịt lợn được điều chỉnh theo sắc lệnh số 10 cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2024. Mức giảm thuế được kéo dài để giữ giá lương thực ổn định do tác động tiêu cực của hiện tượng thời tiết El Nino và sức ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi đến sản xuất thịt lợn trong nước. Do đó, thuế suất nhập khẩu vẫn giữ ở mức 15% đối với thịt lợn trong hạn ngạch và mức 25% đối với thịt lợn nhập khẩu ngoài hạn ngạch, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà nhập khẩu. Giá lợn sống đã tăng lên khoảng 195 đến 200 PHP. Tin trong nước, Hiệp hội Sản xuất và Kinh doanh thuốc thú y kiến nghị Thủ tướng về vấn đề hợp quy thuốc thú y. Mới đây, Hiệp hội Sản xuất Kinh doanh thuốc thú y Việt Nam VPPA đã có công văn và kiến nghị trình Thủ tướng Chính phủ về việc các doanh nghiệp vướng mắc nghiêm trọng do quy định về thủ tục công bố hợp quy thuốc thú y. Cụ thể, công văn của VPPA nêu rõ, căn cứ luật thú y năm 2015, thuốc thú y được thực hiện theo hình thức kiểm soát điều kiện sản xuất giấy chứng nhận thực hành sản xuất tốt GMP, trong đó phổ biến là tiêu chuẩn GMP WHO của Tổ chức Y tế Thế giới và GMP EU của khối châu Âu, đồng thời kiểm soát chất lượng theo quy chuẩn kỹ thuật trước khi sản xuất và lưu thông. Để được chứng nhận đạt tiêu chuẩn GMP, các doanh nghiệp phải đáp ứng các điều kiện rất khắt khe về địa điểm, cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân sự, kho lưu trữ bảo quản, nguyên liệu sản xuất. Thủ tục đăng ký lưu hành cũng rất phức tạp, trải qua nhiều giai đoạn nghiên cứu, kiểm tra, đánh giá khảo nghiệm, kiểm nghiệm. Hồ sơ đăng ký lưu hành gồm nhiều tài liệu chứng minh sản phẩm thuốc thú y đáp ứng theo quy chuẩn kỹ thuật. Việc kiểm tra chất lượng thuốc đều đã dựa trên quy chuẩn kỹ thuật của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành. Tuy nhiên, theo khoản 9, điều 4 và khoản 1, điều 48, Luật Tiêu chuẩn và Quy chuẩn Kỹ thuật hiện hành, các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh thuốc thú y phải thực hiện thêm thủ tục công bố hợp quy. Nếu không kịp sửa đổi quy định áp dụng thủ tục công bố hợp quy thuốc thú y, toàn bộ vật nuôi trong nước sẽ không có thuốc, vaccine phòng và điều trị bệnh, gây thiệt hại rất lớn cho ngành chăn nuôi. Trước nguy cơ cấp bách, VPPA khẩn thiết kiến nghị thủ tục công bố hợp quy không áp dụng đối với thuốc thú y đã được đăng ký lưu hành theo quy định của Luật thú y. Các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh thuốc thú y Việt Nam kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét sửa đổi Luật Tiêu chuẩn và Quy chuẩn Kỹ thuật theo nội dung này. Trong thời gian chưa sửa đổi, VPPA kiến nghị quyết định tạm dừng áp dụng thủ tục công bố hợp quy đối với thuốc thú y. Người dân tập trung tái đàn, gia cầm giống tăng giá. Sau Tết là thời điểm người chăn nuôi gia cầm trên địa bàn tỉnh Bắc Giang bước vào chu kỳ mới. Đây cũng là thời điểm thị trường mua, bán con giống diễn ra sôi động. Giá bán một số gia cầm giống tăng so với cùng kỳ năm trước. Hiện nay, giá gà giống lông màu 1 ngày tuổi ở mức 10.000 đồng trên con, tăng 42,86% so với cùng kỳ năm trước. Vịt giống 10 cho đến 18.000 đồng trên con, tăng 80,65%. Thời điểm này, đàn gia cầm toàn tỉnh đạt 20,5 triệu con, trong đó đàn gà 17,5 triệu con. Chi cục chăn nuôi và thú y khuyến cáo, hiện tại, thời tiết nắng mưa đan xen kết hợp với các đợt không khí lạnh làm gia cầm, đặc biệt là gia cầm non không kịp thích nghi, sức đề kháng giảm. Vì vậy,
Để đảm bảo sức khỏe và nâng cao đề kháng cho đàn vật nuôi, người chăn nuôi cần áp dụng đồng bộ một số biện pháp như vệ sinh chuồng trại chăn nuôi, phòng bệnh cho gia cầm, bảo đảm chế độ chăm sóc. Cá lóc giảm 5.000 đồng trên kg. Thương lái mua cá lóc tại Trà Vinh từ 30 đến 32.000 đồng trên kg, giảm từ 5.000 đồng trên kg so với tháng 1 năm 2024. Theo thông tin từ thương lái, giá thu mua cá lóc tại ao huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh từ 30.000 đồng đến 32.000 đồng trên kg, giảm 5.000 đồng trên kg so với đầu tháng 1 năm 2024. Thị trường nhập khẩu Campuchia bị gián đoạn, chủ yếu tiêu thụ trong nước dẫn đến tình trạng cung vượt cầu. Bên cạnh đó, thị trường tiêu thụ Tết năm nay cũng giảm do kinh tế khó khăn, người tiêu dùng thắt chặt chi tiêu. Còn theo đa số người dân nuôi cá lóc tại xã Đại An, huyện Trà Cú, bình quân cá lóc nuôi khoảng 5 tháng đạt trọng lượng từ 0,7 đến 1,2 kg trên con. Mức chi tiêu đầu tư con giống, thức ăn khoảng 40.000 đồng trên kg, cá thương phẩm. Hiện nay nông dân thua lỗ khoảng 10.000 đồng trên kg. Triển lãm Index Việt Nam 2024, cơ hội lớn cho ngành chăn nuôi đổi mới công nghệ. Index Việt Nam, triển lãm quốc tế lần thứ 9 về chăn nuôi, ngành sữa, chế biến thịt và nuôi trồng thủy sản, đã sẵn sàng trở lại với chủ đề chăn nuôi sạch, nông nghiệp xanh, lợi ích bền vững. Triển lãm diễn ra từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 năm 2024 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, số 799 Nguyễn Văn Linh, phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam. Triển lãm sẽ mang đến nhiều thông tin cập nhật về công nghệ, kỹ thuật tiên tiến hiện đại trong chăn nuôi, là cơ hội để các doanh nghiệp trong nước giao lưu, học hỏi các doanh nghiệp nước ngoài, doanh nghiệp FDI, tăng cường hợp tác quốc tế, thúc đẩy xuất khẩu các sản phẩm có thế mạnh của ngành chăn nuôi Việt Nam. Năm 2022, triển lãm thu hút sự tham gia của 163 doanh nghiệp trong nước và ngoài nước đến với giới thiệu sản phẩm và công nghệ và hơn 10.300 khách tham quan, trong đó có 2.606 khách tham quan quốc tế đến từ Thái Lan, Malaysia, Hàn Quốc, Philippines, Ấn Độ. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong những bản tin tiếp theo.